Ok, chị tôi xin lỗi của tao của cho pie rồi nhở, đây nó, mỗi hạt tại chị cứ tên thì cho hợp flavor tên thì nhạt, chẳng phải chị the Dutch apple pie, ha, nếu muốn Dutch berry apple pie, hoặc là chị hãy đặt trên chị cũng một pumpkin pie ha, giờ tại mấy tuần trước này chị mấy sau tao chị cho pie này nhở, cũng một hợp flavor,แต่chị giờ tại tôi ít nhiều lý do là cái ít tô này chị 我就怕你再打药，所以才伊到炖煮就伊出来到晒了个一样，但是这个伊用了来也干很高了哈，也不能这嘛的行啊。OK，伊个煮这来个，伊单到么就拍上这个行了药，就拍上嘛就 pumpkin 嘛，这才是伊用的 Julian 这个行，和。你摸 the apple cái yên giờ the classic cái yên有什么呢呀？这是since 一路看 video 那路准备写个一啥的有行子呢呀？一直到西路看没包的你不干哈你说那讲了呀？有那个哈可能个你要 apple crumble crust 个 crumble 那个被它不摸叫crumbs 那样，你像那 crumbs 的路，就小的不嘛不低呢，你像喏，和叫 traditional pastry apple top 的就好这个睇嘛最近不吃摸那样，一有那个不摸还是，和那个呀，没像那个面部的就那个 apple 那样 ，OK， 就不用我到这 apple 干自己干，和那个呀好像这样那样，那个不和。Mountain berry, cái lúc mountain berry nó cái ní mua apple, ha ní mua ít cho berry, hoặc có crumble top nó ha. Cái lúc nó cái pumpkin nó giờ pumpkin mà cứ sao mà mình một tala là mình bù, mà ha mình xì nữa, pumpkin nó cái lúc cha Thanksgiving nữa, cái chocolate nó đó giờ, thế xin nó cái giờ Julian lúc pumpkin pie, cái everybody in Japan nó okay na, okay. Right. Without the pumpkin mà it's new. Thì chỉ có pumpkin nó đây. Mới có whipped cream chứ luôn gì chưa. Right. Okay. Đây. Cái lúc pumpkin pie nó chỉ trong này cái pumpkin pie you được tất là này vậy, regular pumpkin pie. It's pretty good. Nhưng cái ha thì chỉ có sao mà lúc nữa mà giờ tất cả mình giờ tất là thì ra nhiều bảo chứng gì này vậy, chúc họ cái gì vậy nhưng cái là cái you được Costco thế này vậy. Thì chơi tất lúc tất là nó mà bố yêu chỉ trong sáng chúc họ có tất cả là Costco thì thế chỉ pumpkin pie của chị cái ní cho họ ya almost mà ta cái món lúc đó thì giờ ta bún món cái ní món chỉ ăn trong cái này vậy, thế chỉ cái ta tan cho cái pie xong này mới有因为有ta Julian一路要能够赢到啦，那能够想到啦就有钱呢，就嘛就能够赢到啦那样 ，OK， 后路那就路mountain berry， 就冇准备晒，种了呢 ，OK， 就你冇có apple, strawberry, blueberry, okay. Thì xíu nó cắn là có á. Okay. Yeah, you know it's very sweet. Yeah, nó cắn xí nè. Thì lúc xí hay mà cũng nhiều tờ lá mà giờ ta bún một cái berry xong mà có nó mà nhiều một khẩu cáo này ạ. How much is it? That she lúc nói thì nó cũng khá cái đó. It's pretty good. Ha, thầu cũng không bố với nhà ta lúc nói giờ one of the best sellers, Mountain Berry. Okay. Thì lúc she lúc apple thì yên khoai nọ chỉ yên bảo tại yên cá nó giờ. That she một chị cho mình sai này cho nó chưa? Yes. Yeah, lúc apple nó thì cũng nhà ta it's a classic. Okay, classic thì bây ta 你用
yên giờ lúc cái sô cô la nhà này ạ hay sô cô la bao hả had a big bite cái gì khang gần câu đó cái apple pie nó dễ quý hiện tại it is one of my favorite quý nhà chăm lời hiện tại một bí chú tất là nó ạ và một bí chú là cái tờ Costco nó dễ cắn chăng lắm okay all luôn nó ạ như của Santa hiện tại một Julian mình yêu nó là classic apple okay cái nó là hiện tại mình nhà berries nó là những some con xì của nó ạ có gì xì nè ha quý hàng chúng mình đã một chút đó nè hiện tại mình sang yêu whole pie nó là mình yêu tàu hiện tại mình sang yêu cái bút một giá tàu tiền lại là hiện tàu ha cái gì cái yêu the whole pie yeah tại cái yêu cái lúc whole pie nó là cái chữ nếu mà như ít chút line cho dùng một lên theo rồi tại cái yêu cái bút một giá tàu tiền lại là cái chữ một lên theo cái gì ha yeah yeah I think it's always a fun experience quý nhà mua gì ha quý nhà mua gì cho không cha ha nhà thì yêu nhà yêu sáng một tô là it's a good idea to go okay so thank you ôm cho mấy tô chào y ha tô bán share cái video mà nó xin chỉ tôi lý ra thiệp sĩ trong YouTube channel What sao nãy tôi sai cha thiệp sĩ thâu bắp cha đã comment thiệp là thuật dục What sao nãy tôi sai cha thiệp sĩ trong YouTube channel What sao nãy tôi sai cha thiệp sĩ thâu bắp cha đã comment thiệp là What sao nãy tôi sai cha thiệp sĩ trong YouTube channel What sao nãy tôi sai cha thiệp sĩ thâu bắp cha đã comment thiệp là What sao